Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với video tiếp theo của mình ngày hôm nay nhá. Hôm nay mình sẽ quay trở lại với các bạn một cái video, đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một chiếc Boomerang bằng giấy. Thì thực ra các cái video trước đây của mình đã có hai video mình đã làm về chiếc Boomerang bằng giấy rồi nhá. Nhưng tuy nhiên lần này sẽ là một chiếc Boomerang làm bằng giấy đơn giản hơn rất là nhiều. Các bạn có thể sử dụng cái loại giấy thủ công để các bạn làm rất là đơn giản. Ở đây thì mình sử dụng cái loại giấy thủ công có độ dày rất là lớn các bạn nhé. Độ dày này nó rơi vào khoảng là 140 mg ấy. Thì nó dày gấp đôi giấy thông thường các bạn. Thì nó để nó có độ cứng. Thì cái cách gấp như nào thì các bạn có thể xem sau ở cái phần sau nhé. Mình có hướng dẫn rất là chi tiết. Thì bây giờ mình sẽ review cho các bạn xem là chiếc Boomerang này của mình sẽ bay như thế nào nhé. Nó bay rất là tốt đấy các bạn. Ok.
Boomerang của mình bay rất là tốt. Các bạn có thể sử dụng cái cách làm này để các bạn tạo ra một chiếc Boomerang bằng giấy. Chơi khá là thú vị các bạn nhé. Thì ở video này các bạn thấy hay hãy đăng ký kênh ủng hộ mình. Mình sẽ ra những video tiếp theo hấp dẫn hơn, thú vị hơn. Chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn nhé. Bye bye.